chúng mình sẽ cùng tìm hiểu tại sao khi đói thì bụng mình lại réo ùng ục lên. Khi mà đói thì mọi người có thể thấy là bụng mình sẽ có phát ra những cái âm thanh, đúng không? Vì dạ dày rỗng đẩy không khí xuống ruột non sẽ tạo ra những âm thanh. Tiếng ùng ục ở trong bụng chính là âm thanh của các bóng khí đó. Đồ ăn được dạ dày liền xệt xong sẽ được chuyển xuống ruột non. Đến cữ mà chưa được nạp đồ ăn, dạ dày vẫn co bóp, không khí lọt vào trong dạ dày rồi đẩy xuống ruột non tạo thành những cái tiếng ùng ục. Người ta thường gọi đó là tiếng sôi bụng, đúng không? Đây là một bức tranh vẽ minh họa về quy trình làm việc của dạ dày và ruột non. Chuẩn bị cho đợt thức ăn sắp tới thì dạ dày sau khi ăn khoảng 3 đến 4 tiếng, bụng sẽ rỗng và dạ dày co bóp sẽ đẩy không khí ở bên trong nó xuống tới ruột non. Bao nhiêu không khí bong bóng tới và ruột non, bóng khí tràn xuống từng đợt sẽ tạo thành những cái tiếng ùng ục. Vậy nên là để đảm bảo cho sức khỏe thì mọi người nên ăn uống đúng giờ giấc và nên chia từng bữa nhỏ ra. Thường thì mọi người không có thời gian sẽ chỉ ăn 3 bữa chính vào buổi sáng, trưa và tối, nhưng mà khoảng cách giữa các bữa ăn này sẽ rơi vào tầm từ 6 đến 7 tiếng, khá là lâu, và sẽ khiến cái dạ dày và ruột non của mình sẽ phát ra những âm thanh giống như cái việc là đòi hỏi phải nạp luôn thức ăn vào trong cơ thể, đúng không? Mọi người có thể chia ra làm 5 đến 6 bữa ăn nhỏ ở trong một ngày, và khi ăn như vậy thì mình sẽ có cái dạ dày của mình sẽ hoạt động và rất là tốt cho sức khỏe. Mọi người còn đang quan tâm về chủ đề nào khác nữa không thì hãy评论ý kiến của mọi người về bên dưới, những cái câu hỏi thắc mắc của mọi người. Còn bây giờ thì mình sẽ dừng video này ở đây và hẹn gặp lại mọi người ở những clip lần sau với rất là nhiều kiến thức bổ ích nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của mình. Ngày hôm nay thì chúng mình sẽ lại đi tìm hiểu cùng nhau về những cái bí mật về cây bút chì nhé. Câu hỏi đầu tiên đó là sao mặt cắt bút chì lại có hình lục giác? Người ta chế tác bút chì thành những hình lục giác để nó khó lăn đi. Hình dạng này cũng sẽ giúp mình cầm nắm bút chì dễ dàng hơn và sẽ hạn chế được cái việc tuột tay. Đây là một hình ảnh sẽ lát cắt của cái bút chì. Rạch rãnh trên bản gỗ, đặt ruột chì vào rãnh mà áp hai cái bản gỗ đè lên nhau sao cho khít rãnh. Sau đó sẽ xẻ từng cây, phay đều các chiều thành những cái hình lục giác. Đây là những cái cây bút chì này, mọi người có thể nhìn thấy hình dạng đều có một cắt là những cái hình lục giác. Câu hỏi tiếp theo đó là bút chì ngày xưa dùng sợi quấn ở bên ngoài à? Đây là lõi chì được quấn bởi những cái sợi bao quanh ở bên ngoài, mọi người có thể thấy hình ở đây. Cầm trực tiếp vào lõi chì thì sẽ đen và bẩn hết tay, nên người ta sẽ quấn chỉ hoặc những cái sợi thô quanh lõi chì. Sau đó dần dà người ta mới tìm ra cách bọc lõi chì trong bản gỗ như cái bút chì ngày nay mà chúng ta thường dùng. Câu hỏi tiếp theo, một cái cây có thể làm được bao nhiêu cái bút chì? Mọi người có biết không? Loại cây mà thường được dùng để làm vỏ bút chì đó là cây tuyết tùng.